Chú chó này và người chủ bán thịt nướng của mình bỗng nhiên phải tiếp một lượng khách quá lớn và dồn dập, đó là có thật. Một bước lên tiên là đây, nhiều người đã đùa vui như thế trên mạng xã hội. Tất nhiên cũng chỉ bởi sự giống nhau một cách ngẫu nhiên đầy thú vị giữa chú chó Tam ấy và một nhân vật trong trò chơi đang rất thu hút thời điểm này, Brother Hai Phở Restaurant, tạm dịch là tiệm phở của anh Hai. Xin chào quý vị và xin chào anh Vàng. Anh có thể chia sẻ một chút cảm xúc của mình khi mà bỗng dưng nổi tiếng trên mạng xã hội được không? Thứ nhất phải khẳng định lại rằng tôi là Tam, không phải là Gold là Vàng gì cả. Không chỉ có nhầm tên đâu, dạo này nhiều thứ lạ lắm. Không hiểu tại sao có nhiều người lại đòi tới xoa đầu tôi như thế. Rồi là bao nhiêu người quay phim chụp ảnh nữa. Thế nhưng mà được cái là ai cũng cho tôi ăn, nên là ngày nào cũng no không thở được anh ạ. Đấy, cơ bản là như thế. Mà thôi, tôi nói chuyện với anh được thế rồi đấy nhá. Mỗi người có 3 phút thôi nhá. Nào, người tiếp theo nào.